Sức khỏe Tâm An mến chào cô chú cùng anh chị em. Đậu hũ tẩm hành, sốt nước mắm, hương vị Hà Thành xưa. Những miếng đậu hũ ở bên ngoài giòn, bên trong thì mềm. Sốt nước mắm mặn mặn ngọt ngọt, rất là hao cơm. Nếu cô chú anh chị em mình thấy thích thì cùng Tâm An vào bếp thực hiện cách làm. Ở đây mình có 4 miếng đậu hũ. Anh chị em mình chọn những cái đậu hũ nó hơi ngà như vậy nè. Thì cái đậu hũ này người ta ít có cho cái thạch cao hơn. Khi mình chiên á, cái đậu hũ nó cũng có cái độ béo nhiều hơn. Để cái miếng đậu hũ của mình khi chiên nó không có bị văng dầu, mình sẽ lấy một miếng giấy thấm dầu nè, mình lót lên cái miếng đậu hũ. Mình sẽ chậm cái miếng đậu hũ như thế này. Cái lượng nước nó sẽ rút vô trong cái giấy thấm dầu. Khi mình chiên á, nó không có bị văng dầu. Bây giờ Tâm An sẽ cắt cái miếng đậu hũ này ra làm 8. Anh chị em mình cũng có thể cắt ra làm 6 hoặc là làm 4. Tùy thích mình thích nó to thì mình sẽ cắt to. Tâm An cắt ra làm 8 để cho nó vừa ăn á. Mình cắt ra nhỏ nhỏ vậy nè, mình chiên lên nó sẽ giòn nhiều hơn. Mình cắt xong, mình cũng cho nó lên cái giấy thấm dầu để cho rút bớt nước. Để cái miếng đậu hũ của mình khi chiên, ở bên ngoài thì giòn, ở bên trong thì mềm. Mình sẽ chiên nhiều dầu. Mình lấy một miếng đậu, mình cho vô trước. Mình sẽ kiểm tra xem dầu nóng chưa. Dầu nó nóng như vậy nè là vừa rồi. Bây giờ mình sẽ cho hết đậu hũ vô. Vì lúc này cái miếng đậu hũ nó còn mềm, mình cứ cho vô từ từ thôi. Mình cho một lúc vô á, cái miếng đậu hũ nó dễ bị bể ra. Có một lần Tâm An ra Hà Nội ăn cái món đậu hũ tẩm hành này nè, nó rất là ngon. Mình ăn chay hay là ăn mặn gì nó cũng đều ngon hết. Với cái số lượng chiên 4 miếng đậu hũ này, Tâm An để lửa trung bình. Nếu mình chiên nhiều á thì mình cho lửa lớn luôn. Mình chiên lửa trung bình vậy nè. Cái miếng đậu hũ nó còn nước ở bên trong á, nó sẽ kịp thoát ra. Và cái miếng đậu hũ của mình khi sau á, ở bên ngoài thì nó sẽ giòn, ở bên trong thì nó sẽ mềm. Mình chiên được 5 phút rồi, cái đậu hũ nó nổi lên hết rồi. Mình sẽ lấy đũa nè, mình đảo cho nó vàng đều. Tiếp theo, mình cũng chuẩn bị thêm một cái tô nước đá để mình vớt cái phần đậu hũ ra. Mình cho vô. Để cái miếng đậu hũ của mình ở bên ngoài nó giòn, ở bên trong nó mềm. Mình chiên nó vàng khoảng 70%. Mình sẽ vớt cái phần đậu hũ này ra. Anh chị mình làm thêm cái thao tác này. Cái miếng đậu hũ nó rất là giòn. Mình vớt đậu hũ ra, mình cho nó qua một cái tô nước đá. Mình làm cái thao tác này kêu bằng sốc nhiệt á. Thì khi sau mình chiên cái miếng đậu hũ á, nó bong lên, nó giống như cớm vậy. Mình nhúng vô trong cái phần nước này nè, khoảng 15 giây thôi. Mình ngâm đậu hũ ở trong nước đá vậy nè, 15 giây hoặc là 30 giây thì cũng được, không sao nha. Giờ mình vớt ra, mình để cho nó ráo rồi mình sẽ chiên lại lần 2. Mình cho đậu hũ vô trong cái giấy thấm dầu mà lúc đầu mình sử dụng á. Món đậu hũ tẩm hành này thơm ngon lạ miệng. Hôm nào ngán thịt cá rồi, cô chú anh chị em mình làm cái món này để gia đình cùng thưởng thức nè. Bây giờ mình sẽ đi làm nước sốt. Mình sẽ sử dụng 50g hành lá. Anh chị em mình không thích dùng hành nhiều á thì mình có thể dùng lại 30g thôi. Tâm An làm luôn 50g. Đậu hũ tẩm hành, mình làm hành nhiều á nó mới ngon. Gốc hành á thì mình để riêng, còn cái phần lá hành á thì mình để riêng qua một bên. Mình sẽ sử dụng 2 muỗng canh nước mắm chay. Tiếp theo, 1 muỗng canh đường. 1 muỗng canh tương ớt. Mình cho tương ớt vô, cái nước sốt của mình nó vừa sánh mà nó lại vừa thơm. 1 tí xíu bột ngọt. Anh chị mình không dùng bột ngọt á, mình khỏi cho vô. Mình cho vô thêm 2 muỗng canh nước. Giờ mình sẽ khuấy lên. Anh chị em mình nêm nếm lại theo khẩu vị gia đình mình. Nếu mình thích nó đậm đà
thì mình sẽ cho thêm nước mắm vô. Giờ mình sẽ cho nó vô một cái nồi, mình nấu cái phần nước sốt này cho nó sôi lên. Nếu mình muốn cái nước sốt nó thơm, anh chị em mình cho một miếng dầu, mình phi cái hành trước. Hôm nay Tâm An không có ăn dầu nhiều nên không có phi cái hành luôn. Mình để lửa liu riu, mình thấy cái nước sốt nó sánh lại vậy nè, mình cho hành vô. Nếu anh chị em mình không dùng chay á, mình dùng mỡ heo á, mình thắng lên, mình lấy cái tớp mỡ, rồi mình lấy cái chảo đó, mình làm nước sốt, ăn rất là ngon. Nhưng mà Tâm An làm món chay thì chỉ nói thôi, chứ không có thực hiện. Mình cho hành vô rồi, mình thấy nước sốt nó sôi lăn tăn lại á, rồi mình tắt bếp luôn. Giờ mình sẽ chiên lại cái phần đậu hũ lần hai. Anh chị em mình thấy dầu nóng rồi nè, giờ mình cho đậu hũ vô. Lúc này mình sẽ mở lửa lớn luôn. Mình mở lửa lớn vậy nè, để cái miếng đậu hũ của mình á, nó bong bong lên giống như cớm vậy đó. Lần hai này mình chiên khoảng 3 phút là cái miếng đậu hũ nó vàng. Lần hai này mình chiên mình mở lửa lớn á, anh chị em mình thấy cái miếng đậu hũ nè, bong bong lên giống cớm không nè. Mình chiên đậu hũ theo cách này á, bên ngoài nó giòn, bên trong nó mềm, mình chấm với nước tương thôi cũng ngon nữa. Đậu hũ mình chiên thêm 3 phút á, nó vàng rồi. Bây giờ mình vớt ra luôn. Món đậu hũ này nó cũng dễ ăn. Anh chị em mình ăn với cơm hay là bún, món nào nó cũng ngon hết. Đậu hũ mình vớt ra, mình cho nó qua cái nồi. Giờ đậu hũ nó còn nóng nè, mình cho hành lá vô luôn. Cái nhiệt độ trong miếng đậu hũ nó còn nóng á, anh chị em mình cho hành vô là cái phần hành nó chín luôn à. Giờ mình cho cái nước sốt nước mắm nè, cho vô luôn. Cho nước sốt vô, trộn lên cho đều. Lúc này cái miếng đậu hũ nó quá trời thơm luôn. Nếu mà anh chị em mình không ăn chay á, mình có thêm tóp mỡ nữa mình cho vô, ăn rất là ngon. Cho ra dĩa thưởng thức thôi, ăn với cơm nóng hoặc là bún, món nào cũng ngon. Nếu cô chú anh chị em mình xem video thấy thích thì cho Tâm An xin một cái đăng ký và một cái like. Bây giờ Tâm An mời cô chú cùng anh chị em mình dùng cái món đậu hũ tẩm hành này nha. Rất là thơm ngon lạ miệng. Mình ăn món này với cơm, ta nói biết khi nào mới no. Rất là vừa ăn, thơm ngon, rất là giòn, ở bên trong thì mềm. Video cách làm đậu hũ tẩm hành hôm nay Tâm An chia sẻ đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Xin chào và hẹn gặp lại.